Xin chào mọi người nhá. Hôm nay mình sẽ cùng mọi người đi tìm hiểu về cái Newton ở trong AEA nhá. Thì nó dùng để làm gì nhá. Ok. Nó dùng để gọi là diễn hoạt một số các hoạt cảnh ở trong AEA nhá. Rất là phổ biến trong AEA. Được gọi là plugin Newton nhá. Tiếp theo thì mình thử tạo nó một xoay đi. Được chưa? Mình đổi cho nó thành một cái xoay màu này đi. Ok. Tiếp theo nữa là mình sẽ ở đây, trên đây mình sẽ thêm một cái bức ảnh vào đây đi. Đây mình thêm một cái bức ảnh, ví dụ thêm cái ô tô đi, thấy chưa? Mình sẽ thêm cái ô tô, mình sẽ kéo nó xuống đây, thấy chưa? Mình sẽ di chuyển cái xoay này xuống, mình position nó đi, cho nó bé xuống. Ví dụ mình kéo nó xuống đây thôi. Ở đây đi, ví dụ như này. Đây mình xóa lại, mình cái scale này thì mình cắt ra. Ok, mình cho này dài tí đây, được chưa? Mình sẽ tạo thành một cái xoay như này đã nhá. Đầu tiên là mình sẽ vào cái lý thuyết của thằng Newton này đã nha mọi người. Sau đó chúng ta vào convention, khởi động Newton lên 3 lên. Ok, chúng ta sẽ được một cái hình nó như này nhá. Trong Newton chúng ta sẽ được một những cái hình vật thể nó như này nhá. Đó. Ok nhá. Tiếp theo thì chúng ta đi vào Combination, chọn vào Windows, được chưa? Chọn vào Newton nếu quên. Ở đây thì các bạn để ý giúp mình nhá. Ở đây nó có hai cái layer nha. Ok. Ở đây nó có hai cái layer này. Như ở đây thì mình sẽ cho cái ô tô này ở chế độ Dynamic nhá. Còn cái ví dụ như thằng xoay này mình chế độ Static đi. Thì khi đấy mình bấm xuống thì nó mới chạy xuống như này nha các bạn. Đó. Thì chúng ta sẽ được một cái hình hình vuông đấy, chúng ta bấm vào đây. Đó, chúng ta sẽ được một cái hình vuông nó sẽ chạy xuống như này. Vậy nó rơi tầm ok. Như vậy thì nếu mà mình muốn nó nhanh hơn thì mình cho cái spoiler này, mình cho nó lên khoảng 2,5 đi. Đó, mình cho nó lên 2,5 đi. Đó, vậy thì nó rơi lâu hơn đấy. Được chưa? Tức là thời gian này sẽ rơi lâu hơn. Ở đây ví dụ như mình cho nó 0,5 đi. Mình muốn cho nó rơi nhanh hơn thì mình sẽ cho nó thành 0,5. Thì lập tức nó sẽ rơi nhanh hơn nha. Thì ở đây mình có thể chỉnh cái thông số đây, ví dụ như đây mình cho còn 45 thôi chẳng hạn, được chưa? Mình sẽ rơi vào đây. Nó sẽ được như này. Ở đây tiếp theo thì chúng ta có thể đây tăng cái chỉ số này lên đi nào. Tốc độ nó sẽ nhanh hơn nha. Thì tiếp theo nữa chúng ta có thể ví dụ như ở đây mình thay đổi cái góc, được chưa? Thì lập tức nó sẽ bay ra như này. Đó, cái góc như này này, góc nó sẽ như này nha. Thì ở đây thì lập tức nó sẽ đi lên nha. Ok, thì mọi người phải nhớ giúp mình là trong cái xoay này chúng ta sẽ để ở chế độ static, được chưa? Còn ô tô chúng ta để chế độ dynamic, được chưa? Sau đó chúng ta chọn góc cho vật thể, hai vật thể va chạm vào nhau nó sẽ như này nha. Đó. Ở đây thì mình sẽ để như này. Ở đây trong trường hợp này nhá, ví dụ như ở đây mình cho lên 70, được chưa? Mình bấm vào đây một phát thì nó sẽ để bay ra cái kiểu này. Đó. Ví dụ như ở đây giờ mình di chuyển cái này lên trên đi. Thì mình về đây thì nó sẽ cái kiểu mà nó sẽ rơi xuống mà nó sẽ như vậy. Đó. Cho nên tốt nhất là chúng ta mình để như này và mình tắt chữ này đi. Mình không chưa chuyên sâu lắm, mình mới đang nghiên cứu cái này thôi. Thì đó, nó sẽ được như này nha. Khi đấy chúng ta sẽ ấn render, được chưa? Chúng ta cũng cảm thấy nó ok rồi, chúng ta sẽ ấn render, được chưa? Đó, khi đấy thì về xoay đây, được chưa? Ok, khi đấy thì chúng ta, các bạn để ý là khi các bạn ra màn hình chính như này nhá, thì kết quả của Newton nó sẽ xuất ra cho chúng ta sang cái màn hình một cái com mới nhá. Đó, thì mình sẽ được như này. Đó, cái Newton nó sẽ di chuyển như này. Đó, cái ô tô nó sẽ di chuyển mất, nó sẽ ra khỏi màn hình. Ok, ở đây thì mình sẽ phải ấy lại đi, mình sẽ phải xóa lại cái com này đi. Mình sẽ phải cho nó di chuyển lên. Mình sẽ lại vào lại Newton com 1 này. Đây mình sẽ lại về vào lại Newton 3, được chưa? Mình sẽ về vào lại Newton 3, mình sẽ cho nó đi lên đây. Ví dụ mình phải cho nó vào đây cơ. Đó, mình phải cho nó lên trên này này. Và cái tốc độ mình ấy xuống này ở đây, vì ví dụ như thằng này mình phải cho nó lên trên đây cơ.
được chưa? Đó thì ví dụ như này đi, đó là từ đây nó rơi xuống, nó sẽ rơi vào tầm khoảng 30 thì mình cho đây tầm khoảng 30 thôi. Thì khi đấy mình ấn render lại một phát, được chưa? Thì mình sang cái com 2. Đó, mình mở com 2 ra thì mình sẽ được như này. Đó, các bạn thể thấy là cái ô tô của mình đã đang bị rơi xuống đúng không? Đó thì đây, đó, đây là kết quả xuất từ Newton ra. Chúng ta sẽ có một cái hình dạng nó đơn giản như này thôi. Ok, tiếp theo mình sẽ tạo một cái com mới đi. Đó, mình tạo cái com 3 đi. Mình sẽ import thêm cái file người trượt tuyết vào nhá. Đây, ở đây mình import đây, import thêm cái hình người trượt tuyết này vào nhá. Thì ở đây thì mình đã import rồi, mình sẽ kéo ông này xuống, được chưa? Nhưng mà các bạn có thể thấy là cái ông này là mình làm trên Photoshop ấy, thì ra đây hình nó đen ngòm lên như này nhá. Ở đây ví dụ như mình sẽ cho nó thử đi, mình cho nó sang một cái soi màu vàng đi. Ok, khi cái soi màu vàng này xuống thì chúng ta thấy được một cái hình mà ông này sẽ màu đen như này nhá, đúng không? Thì chúng ta có thể làm nó như sau nhá. Mình sẽ tắt nó đi, mình sẽ vào layer, mình sẽ vào auto check nha, được chưa? Mọi người ấn ok cho mình, được chưa? Đó, lập tức khi nó tạo ra như này rồi thì ở đây, đây mọi người sẽ vào cái fill cho mình nhá. Đây, cái mát rồi. Ok, chúng ta tạo ra cái tranh này đã nhá. Ok, tiếp theo là chúng ta sẽ vào cái layer và chúng ta vào xoay setting nha, cho nó, được chưa? Đây mình sẽ đổi nó sang cái màu hồng đi, được chưa? Mình sẽ đổi nó sang màu hồng nha. Đó, khi đấy mình sẽ được như này. Đó. Mình sẽ được một cái xoay như thế này. Đây, một cái hình người nó thành màu hồng như này nhá. Ok, nếu trong trường hợp mà các bạn rơi cái vật thể này của mình nó xuống ấy, mà trong Newton cái người này nó bị lộn ra đằng sau ấy, là do cái Newton nó tự biết cho cái định luật vật lý ấy, là khi người này nó rơi xuống cái vị trí này ấy, mà nó không có độ dốc ấy, thì nó sẽ không thể nào mà nó tiến được về phía trước, mà nó như thế nó sẽ theo quán tính nó sẽ lộn ra phía sau. Vì vậy mà cái plugin này mới được gọi là Newton. Vậy để sửa chúng ta có thể chọn như sau. Chúng ta một chúng ta phải chọn những cái vị trí và sửa vào cái đường đi để cho nhân vật nó như này nhá. Thì chúng ta có thể sửa từng nút như sau. Chúng ta nhấp vào đây và chúng ta quét chọn vào một nút, được chưa? Đây. Đó, chúng ta nhấp vào map này, được chưa? Chúng ta sẽ chọn vào một cái nút này, được chưa? Đó. Khi này chúng ta ấn lệnh trên bàn phím, chúng ta ấn phím Ctrl Alt thì khi đấy nó sẽ hiện một cái mũi tên lên như này nha. Đó, phải ấn phím Ctrl Alt nha các bạn. Khi đấy chúng ta sẽ được một cái hình nó như này. Đó, chúng ta sẽ đi sửa từng cái nút một này xem chỗ nào nó bất hợp lý không, được chưa? Tiếp theo nữa thì mọi người viết cho mình một cái mát nha. Mọi người nhấp vào cái xoay này chứ quên. Mọi người nhấp vào xoay này nhá. Sau đó mọi người như đây cái mát này thì mình xóa đi. Được chưa? Bắt đầu chúng ta sẽ vào đây, chúng ta sẽ tạo mới cho nó một cái mát. Rồi nó sẽ như này nha. Đây. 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 Chúng ta sẽ được một cái mát của nó như này nha các bạn. Sau đó chúng ta sẽ vào Newton, com 3 nha. Ta khởi động Newton cho nó lên. Ok, mọi người cần skip đi. Khi đấy thì chúng ta sẽ cho cái xoay này là static này. Còn cái thằng này ta chọn là dynamic, được chưa? Chúng ta cứ để tạm thời như này đã nhá. Đó, các bạn có thể thấy là cái hình người nó sẽ bị lật đi đúng không? Chúng ta quay về đây. Chúng ta có thể thấy là đó, hình người nó sẽ bị lật đi. Thì sau đây mình video. Ok, tạm thời cái đến đây nhá. Ok, sau khi chỉnh xong nhá thì chúng ta sẽ vào Newton cho nó, được chưa? Skip đi. Khi đấy chúng ta sẽ có được một cái đây. Chúng ta sẽ cho cái này là dynamic này. Còn cái này sẽ cho là static đi. Được chưa? Thì đấy chúng ta sẽ có là như sau. Đó.
Muốn được nhân vật tiến lên. Đây, ở đây như này là mình vẫn đang chưa sửa được cho nhân vật nó trôi xuống nha. Thì mình tạm dừng đi. Ví dụ như ở đây là mình cho tăng lên thì mình sẽ cho về đây. Ok, như vậy thì do phần mềm đã nhận biết là cái đường xoay này của mình ấy nó chưa đủ tạo độ dốc để cho cái người trượt tuyết này nó chạy thẳng xuống dưới này nhá. Ok, như thế thì chúng ta sẽ lại phải sửa lại nha các bạn. Ok. Ok, tiếp theo là mình sẽ lại vào lại Newton cho nó nhá. Khi ở đây Newton nó hiện lên thì thứ nhất chúng ta bấm xuống. Đó. Nó sẽ chạy được như này đúng không? Vì do hôm nãy là mình cài cái chế độ ấy rồi. Đó, nó sẽ chạy được như này thì thứ nhất nó như sau. Thứ nhất là các bạn phải tăng cái này lên đấy này. Thì mình về đây đi. Ví dụ như đây ở đây mình chỉ còn cho tầm khoảng 212 đi cho nó. Được chưa? Mình chỉ cần cho tầm như này thôi. Các bạn thì thấy là đây, ví dụ như các bạn mở lên nó sẽ bị kẹt như này đúng không? Thì hôm nay mình sẽ chỉ cho mọi người cách mà chúng ta như ở đây mình sẽ cho cái này, hai cái này nó phải trùng nhau nha các bạn, được chưa? Thì nó mới chạy được. Đó. Đó, nó sẽ đi từ rồi nó sẽ chạy xuống. Như ở đây mình sẽ cho cái này lên đây đi. Đây. Đó. Vì hai cái hệ số này ấy, cái hệ số này hệ số nhảy này, cái hệ số mà cái người ta sẽ bật nhảy kiểu hip hop ấy, cái kiểu đấy. Còn cái hệ số này là cái hệ số chuyển động. Tốt nhất chúng ta cho hai cái này về không đi. Thì ở đây thì mình mới được cái động tác nó di chuyển nhá. Đó, nó mới được như này. Đây. Ở đây, đó, khi ở đây thì mình chỉ cần căn nó. Đó, khi đấy chúng ta sẽ có đơn giản thôi. Còn theo nó để nguyên. Chúng ta có thể tăng được cái chỉ số này lên nữa thì mọi thứ nó sẽ khác nữa. Nhờ. Khi đấy chúng ta tăng cái chỉ số này lên thì khi ta chỉ cần còn có 170 thôi, được chưa? Đó, khi đấy chúng ta ví dụ như cái tốc độ này là cái đoạn mà chúng ta sẽ khởi động. Khi cái đoạn mà chúng ta được vận động nó dài hơn. Nói chung là về Newton hoặc chuyển động motion graphic hoặc Doc Basel ấy thì nó là một chuyên ngành về làm phim hoạt hình. Thì mình thì cũng không phải là chuyên ngành sâu về cái lĩnh vực này. Vì vậy mà mình chỉ chia sẻ những cái cơ bản mà mình biết thôi. Chúng ta phải nhớ giúp mình là ví dụ như muốn di chuyển được từ trái qua phải như này thì chúng ta phải cho hai cái hệ số này về không này. Và cái hệ số của các chỉ số này của xoay này và của cái vật thể này ấy, nó phải trùng nhau nha các bạn. Được chưa? Cái dynamic thì là của cái vật thể này rồi. Còn có xoay thì chúng ta để chế độ static thôi. Thì khi đấy chúng ta mới được vật thể nó di chuyển qua nhá. Ok. Thì đấy mình chỉ việc ấn render là được rồi. Đó, mình chỉ việc ấn render thôi. Lúc này mình mở com 4 ra thì mình sẽ có kết quả như sau. Giờ mình chỉ mở cái com 4 lên. Đó, kết quả của mình sẽ có như này. Nó lại chưa chạy à? Ok, để có gì mình xem lại. Và đây là kết quả khi chúng ta mở cái com 4 ra nha. Đó. Chúng ta sẽ được một cái vật thể cái người trượt tuyết nó sẽ như này. Còn ví dụ như ở đây trong cái trường hợp này chúng ta vào cái Newton này. Để cho mình khởi động lại cái Newton đi. Nếu khi nó bị lỗi như vậy thì chúng ta cần phải tăng cái chỉ số này Newton nó lên này thì lập tức nó mới chạy nhá. Bởi vì khi đấy chúng ta cho hai cái này về không hết rồi thì chúng ta chỉ cần tăng cái chỉ số này lên thì lập tức nó sẽ phải chạy cho chúng ta nha. Đó. Ok.